Giả như tôi có thể cùng về bạn ở trên không gian, bay khắp nơi không cần trợ giúp, tôi ước tôi sẽ bay nhìn thấy mọi vật bằng nhiều cách khác. Tôi sẽ bay, bay thật là cao, chạm lấy trời xanh, và không bao giờ tôi sẽ tự hỏi rằng tôi không thể bay. Là cái bạn biết bay đó. Wow, bây giờ thì mẹ nghĩ rằng bạn ấy không bị điên chút nào. Tôi đang bay. Anh đang bay. Họ cười, họ chê, trước khi mình chưa biết bay. Nhưng giờ anh đang bay trời cao tất cả. Tôi đang lơ lửng trên không để mà muôn nơi chờ nghe. Và rồi tôi đã tới một nơi chờ bay xa, nhưng con phố không dành cho tôi. Giúp tôi, làm ơn đi. Con ngốc xanh của tôi đang ở trên cây. Tôi đã nuôi nó từ khi tôi là một cô gái, nhưng mà giờ đây có vẻ như là dấu chấm hết cho cuộc đời nó. Không! Bắt được rồi, nè, nhớ lần tới sử dụng thang máy nha. Cảm ơn người chim. Và từ lâu tôi đã không tự do, cao trên bầu trời là nơi cho tôi. Giúp bạn tôi ở trên trời cao, đây là những thứ mà tôi thích. Tôi sẽ giúp ngài Grab tìm lại được đồng xu. Ta vào rồi. Và tôi cứu Patrick khỏi tên nơi. Cảm ơn bạn Hiền. Nếu như những vật khác cần giúp đỡ, nhưng khi anh ta bị giam ở làm ơn bỏ xuống giùm cái. Mai không cần cái quần luôn. Mình nghĩ là họ muốn cho mình thấy. Bạn không cần một chiếc máy bay, và đôi cánh thì sẽ làm bạn khóc. Thứ có thể chỉ bay là diều. Rồi con có cầu mây bay đi mãi. Này bạn bỏ kiêng ơi, điều bạn thật sự muốn. Điều ước kia chính là tình bạn.